Có những nỗi nhớ không tên nhưng lại hiển hiện qua mùi vị, mùi mắm quê nhà. Câu chuyện hôm nay kể về ông Mập và những hũ mắm đời người, từ những buổi sớm dở lọt bắt cá đồng, đến nồi mắm kho thơm phức đón cháu về thăm. Không một lời nhắn nhủ dài dòng, tình yêu của người ông chỉ gói trọn trong hũ mắm nhỏ trao tay cháu để mang về thành phố ăn cho đỡ nhớ quê. Quen thiệt của ổng, chắc giờ không còn ai nhớ. Cả xóm cứ quen miệng gọi là ông Mập mắm, bởi cái nghề ủ mắm, ngâm muối, phơi nắng nó giận vô người ổng cả đời. 70 mấy tuổi đời vậy, chơ hai bàn tay ổng còn gân guốc, chắc nịch. Ngón tay cái bên mặt có cái sẹo sâu quắm, dấu tích hồi trẻ đi bắt ba khía bị nó kẹp cho một cú thấu trời. Tính ổng ít nói, mà hãy mở miệng là y như mùi mắm, nồng nàn, thấm thía. Ai nghe qua một lần là nhớ hoài không quên. Cháu ngoại ông Mập, 18 tuổi, sinh viên đại học năm nhất. Nó lên thành phố sống từ hồi lên 10. Dịp hè này mới rảnh rỗi về thăm ngoại. Cái mũi con gái thành thị chưa quen mùi mắm, nhưng trong lòng nó có cái gì đó cứ thôi thúc, cứ kéo nó về với cái trái bếp của ngoại mà nó chưa biết gọi tên. Có một cái mùi mà hễ là dân miền Tây, đi xa tới đâu, chỉ cần thoáng nghe qua là lòng dạ bồn chồn nhớ nhà. Không phải mùi lúa mới thơm dịu dịu, cũng không phải mùi bông điên điển vàng rực cả cánh đồng. Nó là cái mùi nồng nồng, khen khét, ngộ lắm. Mùi mắm đang phơi nắng. Ai chưa quen thì chỉ cần thoang thoảng một chút là muốn bịt mũi. Còn ai đã lỡ thương rồi thì nghe mùi đó là thấy ruột gan cồn cào, chỉ muốn bới ngay tô cơm nguội mà ăn cho đã thèm. Ông Mập ưa nói, mắm không phải là đồ hư thúi, nó là mùi của thời gian đang mần diệt, âm thầm, kiên nhẫn, không có chút gì gấp gáp. Muối, cá, nắng, gió, rồi mấy tháng trời nằm im lìm trong khạp da bò, tự tụi nó từ cá biến dần thành mắm. Để rồi từ những thứ thô ráp nhất, nó trở nên dịu dàng, ngọt liệm tâm can. Ổng nói thiệt tình chứ không có nói chơi. Cái xóm nằm tuốt luốt cuối con kinh, mà người ta kêu là kinh cùng. Sát sạc bìa rừng mắm đen chạy dài ra biển. Nước lên, rễ mắm nhô lên khỏi bùn lầy như hàng ngàn ngón tay đang vươn lên thở. Nước kiệt, cành lá khô không, rụng đầy mặt sình im lìm. Cái cây mắm đó đâu có ai trồng đâu. Nó tự mọc, tự bám trụ, tự mình chịu đựng sóng gió, sình lầy, để rồi một ngày khi ngã xuống, làm đất cho đời sau xanh tốt. Ông Mập thương loại cây này dữ lắm, bởi ổng thấy đời ổng cũng y chang vậy hà. Bé Hạnh về tới nhà ngay lúc đứng bóng. Nó đứng tần ngần ngoài cửa, tay xách nách mang, mắt nhìn cái sân đất quen thuộc mà sao thấy lạ lạ. Mùi mắm ngoài sân ập thẳng vô mặt, làm nó nhăn mũi. Ngó vô nhà, thấy ngoại đang ngồi xếp bằng trên bộ dáng, tay lật từng cái nắp khạp da bò, môi miếm chặt như đang đọc một cuốn sách nào quan trọng lắm. Ngoại! Ông Mập ngước lên, nhìn đứa cháu một cái, rồi gật đầu nhẹ hững. Vô đây con, tới mùa làm mắm rồi. Ông Mập làm mắm không phải để bán buôn gì cho cam. Ổng làm cho có vậy đó. Cho nhà ăn, cho hàng xóm láng giềng, hay cho mấy ông bạn già thỉnh thoảng lại nhắn tin hỏi: Mập ơi, mắm nhà ông năm nay tới đâu rồi? Cái khạp lớn nhất ủ mắm cá linh. Ngoại ủ từ tháng 9, hồi cá linh từ thượng nguồn đổ về bạc ngàn, thả lưới phát là cá nhảy sôi sói đầy ghe. Con cá nhỏ bằng ngón tay, thịt mềm, béo ngậy, còn dương mùi phù sa sông nước. Ông rửa cá thiệt sạch, để ráo, rồi ướp muối theo cái tỷ lệ nằm lòng từ hồi còn theo chân cha. Chẳng cần cân tiểu ly,
ngoại cứ bóc tay là biết đủ hay thiếu. 3 ngày sau, ngoại dùng dĩ tre gài chặt cá xuống. Đợi thêm tháng nữa thì vớt ra trộn thính. Thứ thính rang từ gạo thơm lừng, vàng rượm. Rồi lại gài, lại đợi. Phải đợi con à, ít nhất 3 tháng. Còn muốn ngon nữa thì phải lâu hơn. Hạnh ngồi nhìn ngoại làm. Lúc đầu nó còn ngồi xa xa vì sợ ám mùi. Nhưng rồi chẳng biết từ lúc nào nó cứ xích lại gần thêm chút nữa. Ngoại, sao làm mắm cực và lâu quá vậy ngoại? Ông Mập hổng ngước lên, mắt vẫn chăm chú nhìn màu mắm trong khạp. Cái gì ngon lành trên đời này cũng cần thời gian hết con. Con người mình cũng y chang vậy đó. Hạnh im lặng. Nó không biết ngoại đang nói chuyện mắm hay ngoại đang nói chuyện đời. Sáng sớm, lúc trời còn mờ mờ hơi sương, tiếng chim cúc cu ngoài vườn mới chớm gù 2 tiếng là ngoại đã thức. Ngoại không cần đồng hồ, cứ nghe tiếng đất trời là biết giờ giấc. Ngoại ra bếp nhóm lửa, đặt ấm nước, rồi xỏ đôi dép mòn gót, xách cái giỏ tre đi ra phía sau nhà. Hạnh nghe tiếng động cũng thức giấc theo. Nó lần mò theo bóng lưng ngoại ra tận bờ ruộng. Cái lọt ngoại đặt từ chiều qua ở chỗ góc ruộng gần đám cỏ năng, nơi cá lóc hay tìm về kiếm ăn. Ngoại lội xuống nước ngập bắp chân, bùn lún dưới gót, tay nhấc cái lọt lên, nặng trịch. Hạnh thấy mắt ngoại vui. Một con cá lóc bự bằng cườm tay, dãy đen bóng, quẩy đuôi làm nước bắn tung tóe. Nhiều cá quá ngoại ơi! Bữa nay đặt trúng chỗ rồi. Con lóc lớn này để lát kho mắm, mấy con nhỏ này thả lại. Sao không bắt hết luôn ngoại? Ngoại thông thả đặt cái lọt xuống chỗ cũ, dậm chân cho chắc rồi mới nói: lấy đủ ăn thôi con. Lấy nhiều hơn cái mình cần thì đó là tham, chứ không phải lấy. Hai ông cháu đi về giữa cái nắng sớm vàng nhạt. Ngoại ghé tai hái thìm nấm bông súng, nấm bông điên điển vàng rực mọc ven kênh. Ngoại hái khéo lắm, hái một ít, chừa lại một ít. Hái hết trời mai lấy gì ăn. Với lại cá tôm dưới nước, nó cũng cần cây để nương tựa, cần bông rụng để có cái mà ăn chứ con. Chiều, ngoại đãi nó món mắm kho. Mùi mắm cá linh chín tới thơm nồng nàn mà dịu ngọt lan tỏa khắp căn bếp. Tiếng sả bằm gặp mỡ nóng kêu xèo xèo, mùi thơm bốc lên quyện với khói bếp. Đó chính là cái mùi của gia đình, của quê xứ Đồng. Mâm cơm được dọn ra trước hiên nhà. Nồi mắm kho bốc khói nghi ngút, dĩa bông súng điên điển sống xanh vàng đẹp mắt, thêm hũ mắm ba khía trộn tỏi ớt cay xè. Hạnh gắp miếng cá lóc trắng phao, thấm đẫm nước mắm mặn ngọt, ăn kèm miếng bông điên điển giòn giòn. Nó thấy vị cay xé lưỡi của ớt hiểm, vị nồng của mắm, vị ngọt của cá đồng. Tất cả tan ra, ngon đến mức nó hổng thốt nên lời. Giữa bữa, Hạnh nhìn ngoại, hỏi khẽ: Ngoại có buồn không khi con đi Sài Gòn học, bỏ ngoại một mình? Ông Mập nhai chậm rãi, nhìn ra cánh rừng mắm xa xa đang đứng im lìm trong nắng chiều. Buồn là chuyện của ngoại, còn đi học là chuyện của con. Hai cái đó nó không ăn rập gì hết trơn á. Tối đó Hạnh nằm thao thức. Nó nghe tiếng ếch nhái uyên quang ngoài đồng, tiếng lá chuối xào xạc. Nó nghĩ tới câu nói của ngoại, nghĩ tới mấy chục khạp mắm đang ủ mình trong bếp. Cây mắm sống không phải để hưởng, mà để giữ đất cho đời sau. Ngoại cũng vậy, cả đời ngoại ủ mắm, giữ lấy cái vị quê hương này, cũng chỉ để đợi ngày con cháu về mà trao gửi. Sáng hôm sau, trước khi Hạnh lên xe,
Ngoại đưa cho nó một cái hũ nhỏ bọc lá chuối, buộc dây lạc kỹ càng. Hũ mắm tôm chà này phơi đủ nắng rồi, ngon lắm. Mang lên trển, lúc nào nhớ nhà thì lấy ra ăn. Hạnh cầm hũ mắm, thấy nó nặng trịch, nặng như tấm lòng của ngoại vậy. Ngoại ơi! Nó định nói gì đó mà cổ họng nghẹn đắng. Chiếc xe đò chạy khuất đầu xóm. Ngoại đứng nhìn dối theo một hồi lâu, rồi mới lững thững quay vô. Ngoại lại ngồi trước mấy khạp mắm, tay vuốt ve miệng khạp còn dính muối trắng. Nắng lên, rọi xuống mấy vệt vàng nhảy nhót trên sân. Mắm trong khạp vẫn đang ủ, vẫn đang đợi. Có những thứ không cần nói thành lời, người ta vẫn nhớ. Y như cái mùi mắm vậy đó, chỉ cần thoảng qua một lần là biết mình thuộc về đâu.